Each medicine we produce goes through a rigorous scientific process. Once a candidate drug is found, Trước buổi hội thảo khoa học hôm nay với chủ đề Vinorelbine Oral, giải pháp hữu hiệu cho mọi giai đoạn ung thư phổi không tế bào nhỏ. Đến tham dự buổi hội thảo hôm nay, cho phép chúng tôi được hân hạnh giới thiệu Hội đồng Cố vấn chuyên môn cùng các báo cáo viên của hội thảo. Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư, Tiến sĩ Trần Đình Hà, Giám đốc Trung tâm Y học hạt nhân và ung bướu, Bệnh viện Bạch Mai. Xin trân trọng giới thiệu Giáo sư Tiến sĩ Francesco Grossi, Giám đốc Trung tâm Ung thư phổi, Viện Nghiên cứu Quốc gia Chuyên, Ý. Xin trân trọng giới thiệu Tiến sĩ, Bác sĩ Nguyễn Thị Thái Hòa, trưởng khoa nội 2, Bệnh viện Ca. Về phía công ty VFF, xin trân trọng giới thiệu Bác sĩ Villanova Gustavo, Giám đốc Y khoa toàn cầu, Tiến sĩ, Bác sĩ Hanlim Moon, Giám đốc Y khoa vùng châu Á Thái Bình Dương. Xin trân trọng giới thiệu bà Wendy Ang, Giám đốc kinh doanh vùng châu Á Thái Bình Dương. Xin trân trọng giới thiệu Dược sĩ Lê Thiện Tâm, Giám đốc ngành hàng dược phẩm Việt Nam. Và cuối cùng xin trân trọng giới thiệu Bác sĩ Phạm Mạnh Hoàng, Giám đốc Y khoa Việt Nam. Sau đây, tôi xin trân trọng kính mời Dược sĩ Lê Thiện Tâm lên phát biểu chào mừng quý vị đại biểu. Kính thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Hà, Giám đốc Trung tâm Y học nhân của Bệnh viện Bạch Mai, Giáo sư Bác sĩ Francesco Rossi, Giám đốc Trung tâm phổi Viện Nghiên cứu Ung thư Quốc gia Genoa, Italia, Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thị Thái Hòa, trưởng khoa 12 Bệnh viện Ca, cùng toàn thể quý vị đại biểu đến từ miền Trung, miền Bắc và thành phố Hà Nội cùng các quý đồng nghiệp. Đầu tiên, thay mặt cho công ty VFF, tôi xin gửi đến quý vị đại biểu lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Thưa quý vị, ung thư đang là một gánh nặng ở trên toàn cầu, cũng như là ở Việt Nam. Trong đó ung thư phổi là một trong những loại ung thư có tỷ lệ mắc bệnh cao nhất, mối quan tâm lớn của ngành y tế nói chung cũng như là ngành ung thư nói riêng. Nhờ sự tiến bộ khoa học và sự phát triển của công nghệ và thuốc điều trị mà ngày nay bệnh nhân ung thư có nhiều cơ hội tiếp cận rất nhiều phương thức điều trị tốt hơn để giúp gia tăng chất lượng cuộc sống. Góp phần vào công cuộc chăm sóc sức khỏe, tập đoàn VFF chúng tôi tập trung vào sự cân bằng giữa tự nhiên và khoa học, giữa lịch sử và sự cải tiến, giữa nhân văn và công nghệ để mang lại những loại thuốc vừa đạt hiệu quả điều trị vừa đảm bảo tính an toàn cho bệnh nhân. Cùng đồng hành với ngành y tế Việt Nam trong hơn 20 năm qua, thông qua các hoạt động sinh hoạt khoa học kỹ thuật, cũng tham gia vào các hoạt động chuyên ngành như là các hội thảo chuyên đề, các hội nghị chuyên ngành ung thư ở quy mô toàn quốc và các vùng miền, tham gia vào các chương trình đào tạo phát triển liên tục, cũng như là hỗ trợ cho bệnh nhân ung thư bằng việc tham gia quỹ Ngày Mai Tươi Sáng. Cùng với xu thế phát triển, chúng tôi đã và đang hợp tác với các trung tâm nghiên cứu trên thế giới để có thêm những thuốc mới nhằm cung cấp thêm nhiều giải pháp điều trị cho bệnh nhân. Trên tôn chỉ đó, hôm nay chúng tôi rất hân hạnh tổ chức buổi hội thảo chuyên đề Vinorelbine Oral, giải pháp hữu hiệu cho mọi giai đoạn ung thư phổi và tế bào nhỏ, sự tham dự của các chuyên gia đầu ngành về ung thư học. Theo như các có thể giảm chi phí trong thời gian điều trị của bệnh nhân. Chúng tôi xin cảm ơn các chuyên gia đã dành thời gian để điều hành và báo cáo tại hội nghị ngày hôm nay. Cảm ơn giáo sư Rossi đã dành thời gian nghỉ hè qua để đến Việt Nam chia sẻ với chúng ta nhiều thông tin bổ ích. Xin cảm ơn sự hỗ trợ của tiến sĩ
Gustavo Villanova, tiến sĩ Honeymoon cùng cô Wendian và các bạn đồng nghiệp ở công ty Pháp đã cùng chúng ta tổ chức thành công buổi hội thảo này. Chúng tôi hy vọng rằng đây là dịp để các bác sĩ chúng ta có cơ hội để trao đổi thêm nhiều thông tin liên quan các kinh nghiệm thực hành lâm sàng nhằm phục vụ bệnh nhân của chúng ta ngày càng tốt hơn. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian cuối tuần để tham dự đến buổi hội thảo và chúc cho buổi hội thảo của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn. Để bắt đầu buổi hội thảo, xin kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Hà lên phát biểu khai mạc và chủ trì hội thảo. Kính thưa giáo sư bác sĩ Francesco Rossi, kính thưa toàn thể các nhà quản lý của công ty VinFast, kính thưa toàn thể các quý thầy cô, các bạn đồng nghiệp đến từ các bệnh viện tỉnh miền Trung, miền Bắc và tại Hà Nội. Hôm nay chúng ta rất là trong một không khí rất là ấm cúng, một cái cơ chế rất là đẹp, chúng ta cùng có mặt ở đây để trao đổi về một cái chủ đề, đó là hóa trị cho một bệnh ung thư hàng đầu ở trên thế giới cũng như ở Việt Nam, đó là bệnh ung thư phổi. Chúng ta biết mỗi một năm thì trên toàn thế giới có hơn 1 triệu người mắc bệnh ung thư phổi và hơn 1/2 trong số đó bị tử vong. Ở Việt Nam, con số thống kê cho thấy tỷ lệ mắc ở nữ giới là 18,1 trên 100.000 dân và ở nam giới là 21,7 trên 100.000 dân. Với các tiến bộ của các kỹ thuật chẩn đoán cũng điều trị thì đã giúp cho cả việc cải thiện thời gian sống, nâng cao chất lượng sống của các bệnh nhân bị ung thư phổi. Với các liệu pháp điều trị, phẫu thuật, xạ trị, hóa trị, các thuốc điều trị đích, điều trị miễn dịch thì đã có những bước tiến dài trong việc cải thiện thời gian sống và chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân. Tuy nhiên, hóa trị vẫn là một trong những cái liệu pháp cơ bản để điều trị ung thư phổi, đặc biệt là giai đoạn di căn và điều trị tân bổ trợ sau các liệu pháp phẫu thuật. Trong buổi sinh hoạt hôm nay thì chủ đề chính của chúng ta là một cái thuốc hóa chất Vinorebin dạng uống để điều trị ung thư phổi. Và chúng ta biết là nhìn lại quãng đường đã qua và hiện tại cũng là một cách chuẩn bị tốt để tiến lên phía trước. Chính vì thế ban tổ chức hội thảo hôm nay đã dành chúng ta 2 báo cáo. Báo cáo thứ nhất là của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thái Hòa, trưởng khoa nội 2 của Bệnh viện Ca, nói về cái thực trạng trong vấn đề điều trị ung thư phổi tại Việt Nam hiện nay. Và cái báo cáo thứ hai là của giáo sư bác sĩ Francesco Rossi đến từ Trung tâm ung thư phổi Viện Nghiên cứu ung thư quốc gia trên Hoa Kỳ. Thế thì theo chương trình thì tôi đề xuất là chúng ta sẽ nghe lần lượt 2 báo cáo của tiến sĩ Nguyễn Thị Thái Hòa và tiếp theo là báo cáo của giáo sư bác sĩ Francesco Rossi. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành trao đổi và thảo luận. Và trong khán trường hôm nay thì có các chuyên gia, có các thầy rất nhiều kinh nghiệm, có các bạn đồng nghiệp chúng ta đang hàng ngày chẩn đoán điều trị của ung thư phổi, và cũng có nhiều bạn đang học sinh viên tới để tiếp thu cả. Một lần nữa tôi xin trân trọng cảm ơn công ty VinFast, các chuyên gia, các thầy các cô, các đồng nghiệp đã tới dự buổi hội thảo hôm nay. Và để bắt đầu chương trình thì tôi xin trân trọng giới thiệu và xin mời tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thái Hòa sẽ trình bày báo cáo đầu tiên, đó là hóa trị liệu trong thực tế điều trị ung thư phổi không tế bào nhỏ tại Việt Nam hôm nay.
hướng dẫn sử dụng thiết bị thụ tinh. Khi đồng hồ đếm ngược bắt đầu, mời quý vị đại biểu lựa chọn câu trả lời bằng cách bấm phím. Phím 1 tương đương đáp án bấm, chọn câu trả lời khác. Hệ thống sẽ ghi nhận kết quả lựa chọn cuối cùng trước khi hết thời gian trả lời. Xin cảm ơn. Về N thì không có sự thay đổi. Thế còn M thì đây chúng ta thấy rằng người ta đã chia M, B cũ trước đây là di căn của cái tạng, thì người ta chia ra làm hai là M1B và M1C. Có lẽ là do cái sự phát triển của cái điều trị phẫu thuật hay là điều trị xạ phẫu đối với những cái tổn thương oligometastasis, tổn thương đơn ổ, cho nên người ta chia rõ ra là giai đoạn 1B là chỉ là những cái di căn đơn ổ thôi ở ngoài ngực, thế còn giai đoạn 1C là di căn nhiều ổ, multiple. Và về xét giai đoạn chung của bệnh thì ở đây chúng ta thấy là như tôi đã trao đổi, đối với những tổn thương mà T khối u mà trên 4 cm thì ở đây người ta đã xét là T2B rồi, và đối với mọi T2B này kể cả N0 thì đã là giai đoạn 2, chứ không như trước đây. Không như trước đây là đối với những cái tổn thương như thế thì chỉ là xét là giai đoạn 1B thôi, và bây giờ thì cứ trên 4 cm là ít nhất là giai đoạn 2A rồi. Nhưng ngoài ra đối với giai đoạn tại chỗ tại vùng thì chúng ta có thêm một cái người ta phân rõ ra nữa là giai đoạn 3C. Trước đây chỉ có 3A, 3B thôi, nhưng mà bây giờ có thêm giai đoạn 3C đối với những trường hợp N3 và kết hợp với T3, T4 là 3C. Và do có cái sự khác biệt về xếp giai đoạn giữa IGCC 7 và 8 các giai đoạn như vậy, cho nên là ở đây chúng ta thấy là một cái ví dụ rất là rõ ràng là một cái bệnh nhân 67 tuổi có u ở thùy giữa thủy sản, kích thước là 4,5 cm, u này chưa lên đến lá tạng và hạch đối phổi là trung thất âm dân. Thì trước đây đối với phiên bản cũ chúng ta chỉ xếp là giai đoạn 1B, tức là T2A, N0, M0. Nhưng mà đối với phiên bản mới thì bệnh nhân này đã là ở giai đoạn 2A. Và cái lợi ích của quá trình hỗ trợ sau mổ là chúng ta xác định rằng đối với giai đoạn 1 thì không thấy có lợi ích. Lợi ích này thì bắt đầu thấy rõ ràng ở giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Và do vậy cái khuyến cáo của điều trị của ESMO chúng ta thấy rằng là đối với điều trị hỗ trợ sau mổ thì chỉ nên thực hiện đối với bệnh nhân ở giai đoạn 2 và giai đoạn 3, và có thể cân nhắc đối với giai đoạn 1B này là người ta theo cái phân độ giai đoạn cũ, giai đoạn 1B với khối u trên 4 cm. Thế tuy nhiên chúng ta thấy rằng là cái việc đánh giá trước mổ và cái gọi là chất lượng của phẫu thuật thì nó lại khác nhau giữa các trung tâm, các khu vực ở trên thế giới. Và đặc biệt ở Việt Nam chúng ta ấy, thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là để mà so sánh về cái chất lượng đánh giá trước mổ cũng như là chất lượng của phẫu thuật so với lại các cái nước tiên tiến ấy, thì chúng ta còn rất là khập khiễng khi mà so sánh. Như vậy thì chúng ta hiện nay ở Việt Nam là chúng tôi đang áp dụng cái chỉ định điều trị hỗ trợ đối với cả những cái giai đoạn 1B mà có yếu tố nguy cơ cao, giống như ở trong cái guideline của NCCN. Đó là gì? Đó là xâm lấn thần kinh mạch máu, đó là khối u nếu như giải phẫu bệnh là thần kinh nội tiết là có độ ác tính cao, tức là atypical trở lên, và
cái vết hạch là không đảm bảo theo protocol, thì chúng tôi thấy là chưa đảm bảo, cho nên là chúng tôi những trường hợp đấy là mặc dù xét đầu tiên là giai đoạn 1B, chúng tôi vẫn chỉ định điều trị hỗ trợ. Thế còn đối với phác đồ lựa chọn thì theo khuyến cáo của ESMO là các phác đồ hai thuốc là dựa trên platin, mà đặc biệt là cisplatin thì là được ưa chuộng hơn, và cái phác đồ kết hợp giữa cisplatin và vinorelbine thì là cái phác đồ mà được người ta nghiên cứu nhiều nhất đối với giai đoạn điều trị hỗ trợ này. Các cái nghiên cứu về điều trị hóa chất hỗ trợ đã được tiến hành từ rất sớm, từ những năm 2000, đầu những năm 2000, và đây chúng ta thấy là những nghiên cứu ban đầu khi mà người ta còn dựa trên những cái phác đồ nhiều phác đồ khác nhau, thì hiện cho đến cái nghiên cứu vào năm 2008 này thì cũng chưa thấy có cái sự khác biệt về cải thiện về sống thêm ở những bệnh nhân được điều trị hỗ trợ sau mổ. Thế tuy nhiên là những cái nghiên cứu về sau, nghiên cứu Anita, GDR10 thì người ta so sánh dựa trên phác đồ có naringenin kết hợp với cisplatin so với lại việc không điều trị hỗ trợ, thì người ta đã thấy có cái lợi ích của sống còn của hóa trị hỗ trợ tại thời điểm 5 năm, và thậm chí là lợi ích duy trì được sau 9 năm cho giai đoạn 2 trở lên. Và nghiên cứu phân tích của Blaze thì người ta đưa ra hai cái mục đích chính. Mục đích thứ nhất là xem xét cái hiệu quả của điều trị hóa trị hỗ trợ nói chung có cisplatin so với lại nhóm quan sát, và mục đích thứ hai là vai trò của phác đồ naringenin kết hợp với cisplatin so với lại nhóm quan sát. Thì ở đây người ta thu nhận được là trong cái mục đích thứ nhất thì người ta thu nhận được là 4.500 bệnh nhân, và trong cái mục đích thứ hai tức là phác đồ có naringenin kết hợp với cisplatin thì là gần 2.000 bệnh nhân, và chúng ta sẽ cùng xem kết quả. Thì đối với lại tất cả các phác đồ nói chung, chúng ta thấy rằng là nó tăng được cái tỷ lệ bệnh nhân sống còn ở thời điểm 5 năm là hơn 5%. Chúng ta nhìn thấy là nếu như bệnh nhân không được điều trị hỗ trợ thì cái tỷ lệ sống 5 năm là 43%, nhưng nếu mà có được điều trị hỗ trợ phác đồ có cisplatin thì tăng được 5,4% nữa lên là 48%. Thế còn nếu mà chúng ta nhằm riêng cái nhóm bệnh nhân mà điều trị phác đồ bổ trợ bằng naringenin kết hợp với cisplatin thì cái tỷ lệ sống 5 năm nó lại tăng được là gần 9%. Cái này điều này được hiểu một cách gọi là nôm na và được phiên giải ra như sau. Nếu mà 100 bệnh nhân chúng ta sau mổ mà chúng ta nếu không điều trị gì thì vào thời điểm 5 năm sẽ có khoảng hơn 40 bệnh nhân, khoảng 43 bệnh nhân là còn sống. Nhưng nếu bệnh nhân ấy được điều trị hỗ trợ phác đồ có cisplatin thì cái số bệnh nhân còn sống ấy lên được là 48,8 bệnh nhân, tức là khoảng 49 bệnh nhân. Tức là chúng ta sẽ tăng thêm được là 5 bệnh nhân, cứu được thêm 5 bệnh nhân được sống vào cái thời điểm 5 năm đấy. Thế còn nếu như chúng ta điều trị phác đồ có naringenin kết hợp với cisplatin thì chúng ta lại thêm được vào đó nữa là 4 bệnh nhân nữa. Thì đối với chúng tôi là những người làm lâm sàng và các bạn cũng thế, khi mà tăng thêm được 5 bệnh nhân rồi tăng thêm được 9 bệnh nhân sống thêm thì quả thật là rất có ý nghĩa. Và đây là những cái phác đồ mà chúng ta có thể lựa chọn cho điều trị hỗ trợ. Thì ở đây các đồng nghiệp có thể nhìn thấy là evidence block thì về điều trị hỗ trợ chúng ta thấy là cái phác đồ thứ hai và phác đồ thứ nhất và phác đồ thứ ba này là hai cái phác đồ mà chúng ta thấy là về tính hiệu quả cũng như là quản lý độc tính cũng như là sự khẳng định và chất lượng của bằng chứng cũng như là vấn đề chi trả về kinh tế, thì thấy là phác đồ thứ nhất và phác đồ thứ ba là hai cái phác đồ mà có vẻ như là ưu thế vượt trội. Và đối với chúng tôi thì ở khoa chúng tôi thì chúng tôi ưa chọn phác đồ thứ ba này, bởi vì ngoài tất cả những cái vấn đề mà chúng tôi vừa nói còn là một sự tiện dụng nữa. Ở đây là bệnh nhân sẽ chỉ đến truyền vào ngày 1 và ngày 8 thôi, chu kỳ 21 ngày và làm 4 chu kỳ như thế, và liều của cisplatin cũng rất là nhẹ nhàng. Cho nên là cái phác đồ thứ ba này là cái phác đồ mà chúng tôi ưa lựa chọn.
để minh họa cho cái việc điều trị hỗ trợ sau mổ ca lâm sàng. Đây là một bệnh nhân nữ 43 tuổi, bệnh nhân này tiền sử khỏe mạnh, không có bệnh phối hợp. Bệnh nhân đi khám sức khỏe kỳ và phát hiện ra một cái khối u ở phía trên phổi bên trái, kích thước là 2x12,5 cm. Và bệnh nhân đã được xin thiết làm giải phẫu bệnh lý thì là ung thư biểu mô tuyến. Bệnh nhân này thì người ta rất có điều kiện và người ta cũng làm luôn cái xét nghiệm đột biến gan, có đột biến IGFA ở exon 19. Và các cái đánh giá khác, nhân có chụp PET CT, chụp MRI sọ não thì chưa có di căn ở những vị trí khác. Chức năng gan thận và tạo huyết thì hoàn toàn là bình thường. Đây là cái đánh giá trước điều trị của bệnh nhân. Thì bệnh nhân có khối u ở phía trên phổi bên trái. Chưa có di căn ở vị trí nào. Vậy xin mời các đồng nghiệp, chúng ta có thể chọn, giúp tôi chọn những phương án là các đồng nghiệp cho là thích hợp nhất để điều trị cho bệnh nhân này. Chúng ta có 4 sự lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất là hóa trị bổ trợ kết hợp với phẫu thuật. Sau đó phương án thứ hai là phẫu thuật luôn và có thể cộng với hóa trị bổ trợ hay không. Phương án thứ ba là hóa xạ trị đồng thời và phương án thứ tư là điều trị ngay TKI. Xin mời. Phẫu thuật và sau đó có thể xem xét là hóa xạ trị đồng thời. Và chúng tôi hoàn toàn nhất trí với sự lựa chọn này của các đồng nghiệp, vì đây là một bệnh nhân trẻ và ung thư ở giai đoạn sớm thì vai trò của phẫu thuật vẫn là cơ bản. Như vậy chúng ta phải lựa chọn. Chúng tôi cho bệnh nhân được phẫu thuật và có ghép hạch. Thì cái đánh giá sau mổ là bệnh nhân này là giai đoạn 1B và có nguy cơ cao. Nguy cơ cao là bởi vì có xâm lấn vào phổi tạng ở cả về đại thể cũng như về vi thể. Vậy thì xin mời các đồng nghiệp chúng ta sẽ chọn cái phương án tiếp theo cho bệnh nhân này. Xin mời ạ. Phương án thứ nhất là không cần điều trị bổ trợ. Phương án thứ hai là hóa trị bổ trợ, phác đồ có cisplatin. Phương án thứ ba hóa trị bổ trợ, phác đồ có carboplatin. Phương án thứ tư là điều trị bổ trợ bằng iressa. Và phương án thứ năm là hóa xạ trị đồng thời bổ trợ. Xin mời ạ. Vâng, như vậy là chúng ta đã lựa chọn hóa trị bổ trợ, phác đồ có cisplatin. Vâng, tôi hoàn toàn thống nhất với các đồng nghiệp vì bệnh nhân này của chúng tôi là một cái ung thư giai đoạn 1B và có nguy cơ cao vì xâm lấn màng phổi tạng. Ở đây các đồng nghiệp có thể nhìn thấy ngay cả trên phim CT ngay trước mổ chúng ta mới thấy là đã có sự xâm lấn màng phổi tạng ở đây rồi. Thế và các cái phác đồ hỗ trợ thì hiện nay thì chúng ta có rất nhiều. Tuy nhiên là chúng tôi đối với những bệnh nhân trẻ tuổi thì chúng tôi vẫn lựa chọn số 1 là các phác đồ hỗ trợ có cisplatin, chứ chúng tôi không kết hợp với carboplatin. Còn điều trị bổ trợ bằng iressa thì chúng ta biết rằng là cũng đã có một vài nghiên cứu điều trị bổ trợ bằng TKI ở những cái bệnh nhân mà có đột biến IGFA so sánh với lại hóa trị liệu chuẩn. Và trong những cái nghiên cứu đấy thì gần đây đã công bố có nghiên cứu là thấy có ưu thế của điều trị bổ trợ bằng TKI 2 năm so với lại hóa trị liệu chuẩn. Tuy nhiên hiện nay thì do cái mức độ khẳng định của các nghiên cứu là chưa thống nhất, cho nên là cái điều trị này cũng chưa được approve, cho nên chúng ta sẽ không quyết định điều trị bổ trợ bằng TKI được. Thế còn phương án thứ 5 thì sao? Hóa xạ trị đồng thời bổ trợ. Thì đối với chúng tôi, hóa xạ trị đồng thời bổ trợ chỉ áp dụng trong những trường hợp mổ không triệt căn, tức là R1 và R2. R1 và R2 là để lại tổn thương ung thư trên vi thể hoặc là đại thể thì chúng tôi mới điều trị hóa xạ trị đồng thời bổ trợ. Như vậy bệnh nhân này thì chúng tôi hoàn toàn thống nhất với các đồng nghiệp là chúng ta sẽ điều trị bổ trợ 4 chu kỳ hóa trị có cisplatin. Nói về điều trị hóa trị bổ trợ trước thì chúng ta thấy là có một vài các nghiên cứu người ta đã đề cập đến vấn đề này, và hiện nay thì cái kết quả của các nghiên cứu này cũng chưa được thống nhất.
Cho nên cái việc mà chúng ta lựa chọn ra những cái bệnh nhân nào thực sự có lợi ích của điều trị bổ trợ trước còn hóa trị thì là vấn đề của một tiểu bang. Chúng ta phải đưa ra những cái bệnh nhân đấy phải đưa ra bàn bạc trong tiểu bang xem thực sự là có nên điều trị hóa trị bổ trợ trước cho bệnh nhân này không. Thì đối với chúng tôi thì chúng tôi hay sử dụng hóa trị bổ trợ trước cho những bệnh nhân ung thư phổi giai đoạn 3A, N2, và khi chúng tôi đưa ra tiểu bang là những bệnh nhân này có tiềm năng phẫu thuật được, chúng tôi mới làm hóa trị bổ trợ trước. Ngoài ra thì có thể xem xét điều trị bổ trợ trước và hóa chất một cách hãn hữu cho những cái trường hợp là có u ở thùy trên, u ở thùy trên phổi và gây ra các hội chứng gọi là composted, và có thể một số trường hợp là T3 có nhân vùng thùy hoặc một số ít trường hợp là T4 xâm lấn thì chúng tôi cũng có thể điều trị hóa trị bổ trợ trước. Thế còn chỉ định hóa xạ trị bổ trợ trước thì sao? Thì đây là một cái nghiên cứu của Mỹ, người ta thực hiện trên những cái bệnh nhân giai đoạn 3A, N2, và đây là một thử nghiệm ngẫu nhiên mà đánh giá hóa xạ trị đồng thời bổ trợ trước theo sau bởi phẫu thuật và xạ trị, và tiêu chuẩn chọn là những cái bệnh nhân T1 đến 3, N2, M0, thể trạng thích hợp và có chức năng hô hấp tốt. Thì trong nghiên cứu này người ta sẽ thực hiện hóa xạ trị đồng thời bổ trợ trước, là người ta sẽ dùng là 2 chu kỳ cisplatin kết hợp với etoposide đồng thời với tia xạ, và người ta xạ cái liều tối đa ở một thời điểm đánh giá là 45 g. Sau đó người ta sẽ đánh giá lại, nếu như bệnh nhân đủ tiêu chuẩn phẫu thuật người ta sẽ đưa bệnh nhân đi phẫu thuật, còn nếu như bệnh nhân không đủ đảm bảo phẫu thuật trên căn thì người ta tiếp tục tia xạ cho đủ liều. Và tiếp theo đó thì người ta sẽ điều trị 2 chu kỳ tiêm 2 chu kỳ hóa chất nữa. Và kết quả là sao? Kết quả là không có lợi ích về sống thêm toàn bộ. Nếu như những bệnh nhân khi mà mổ mà phải cắt cả phổi thì cái tỷ lệ tử vong rất là cao. Và OS chỉ được cải thiện một cách có ý nghĩa ở nhóm mổ cắt quỳ thôi. Như vậy, cái chỉ định hóa xạ trị bổ trợ trước này chỉ thích hợp cho những cái bệnh nhân mà chúng ta tiên lượng rằng là cái việc điều trị hóa xạ trị bổ trợ trước có thể giúp cho bệnh nhân là sau này có thể mổ triệt căn được, nhưng mà chỉ là mổ cắt quỳ. Như vậy, chúng ta càng phải lựa chọn bệnh nhân một cách chặt chẽ hơn nữa, và chúng ta càng phải đưa những bệnh nhân này ra để trao đổi nó ở trong một cái tiểu bang để thực sự xem là bệnh nhân có lợi ích khi chúng ta điều trị hóa xạ trị bổ trợ trước hay không. Còn đối với giai đoạn lan rộng tiểu vùng thì hiện nay chúng ta theo cái giai đoạn mới là chúng ta có giai đoạn 3A không mổ được, giai đoạn 3B và giai đoạn 3C. Thì cái điều trị phổ biến không phải là ở Việt Nam mà ngay cả trên thế giới hiện nay vẫn là hóa xạ trị đồng thời trên căn. Và cái phác đồ mà phổ biến nhất hiện nay là phác đồ kết hợp cisplatin với etoposide, và người ta tia xạ liều là 60 g. Và cái hóa chất điều trị bổ trợ tiếp theo sau hóa xạ trị thì hiện nay cái lợi ích là không rõ ràng và đem lại rất nhiều độc tính. Thì đây là một cái phác đồ để người ta đánh giá cái hiệu quả của điều trị hóa xạ trị đồng thời, sau đó có bổ trợ tiếp 2 chu kỳ. Phác đồ kết hợp giữa paclitaxel và carboplatin theo tuần cùng với đồng thời với tia xạ, và sau đó người ta làm thêm 2 chu kỳ nữa bổ trợ sau. Đây là một cái nghiên cứu pha 2 thì chúng ta thấy rằng là sống thêm trung vị OS đây cũng rất là khiêm tốn, chỉ được có 16,3 tháng thôi. Đối với giai đoạn này thì chúng ta thấy là ở các guideline của NCCN không thấy có sự có mặt của thuốc đó là vinorelbine, nhưng thực sự là vinorelbine vẫn đã được nghiên cứu và được áp dụng điều trị cho giai đoạn này. Ở đây chúng ta thấy là có phác đồ vinorelbine uống kết hợp với cisplatin đồng thời với tia xạ cho giai đoạn tại gian rộng tại chỗ tại vùng, thì người ta thấy rằng là cái tỷ lệ đáp ứng của hóa trị ở đây chúng ta thấy là một cái nghiên cứu khác, người ta sử dụng cho các nhóm bệnh nhân mà phải điều trị gây cảm ứng trước 2 chu kỳ, sau đó mới điều trị hóa xạ trị đồng thời. Thực tế ở Việt Nam chúng ta cũng có gặp những trường hợp như thế này, chẳng hạn như là những cái bệnh nhân mà có khối u lớn hoặc là những bệnh nhân mà có nhân vệ tinh, mà chúng ta tiên lượng rằng là nếu chúng ta tia xạ ngay vào cái thời điểm ban đầu đó thì rất là nguy hiểm bởi vì trường chiếu lớn. Thì đối với chúng tôi cũng vẫn
cứ điều trị 1 đến 2 chu kỳ hóa trị cảm ứng để cho giảm u. Sau đó chúng tôi mới tiếp tục điều trị hóa xạ trị đồng thời. Thì vinorelbine kết hợp với cisplatin là cái phác đồ mà người ta sử dụng trong cái nghiên cứu này. Người ta sử dụng 2 chu kỳ hóa trị gây cảm ứng, sau đó là hóa trị đồng thời. Chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ đáp ứng vào cái thời điểm 2 chu kỳ đầu là 37% và được nâng lên là 54% khi mà điều trị kết hợp hóa xạ trị đồng thời. Và rất là ngoạn mục là cái tỷ lệ kiểm soát bệnh là lên đến là 90,7%. Sống thêm còn trung bình OS là 23,4 tháng. Chúng ta nhớ lại cái nghiên cứu mà chúng tôi vừa trao đổi về paclitaxel kết hợp với các beta-platin theo tuần thì sống cùng trung bình chỉ được có 16 tháng thôi. Về độc tính thì cái nghiên cứu này người ta thấy rằng là tỷ lệ hại của tàu hại là 27,8% ở cái pha gây cảm ứng và ở cái pha hóa xạ đồng thời là có 8,5%. Tại sao lại như thế? Bởi vì xem lại liều thì chúng ta thấy vinorelbine ở cái pha kết hợp với lại cái xạ này chỉ bằng 1/2 liều của vinorelbine ở pha cảm ứng thôi, cho nên là chúng ta cũng không có gì đáng ngại. Thông thường chúng ta điều trị gây cảm ứng rồi và chúng ta rất là lo lắng rằng là liệu khi mà kết hợp với lại cái xạ đồng thời như thế sau 2 cái chu kỳ bệnh nhân đã quá mệt mỏi rồi thì có tăng độc tính hay không. Nhưng mà cái phác đồ mà người ta thực hiện trong nghiên cứu này thì hoàn toàn không có vấn đề mà chúng ta lo ngại như thế. Sốt hạ bạch cầu tỷ lệ thấp và cái tỷ lệ hoàn tất được theo phác đồ là cao 87%. Và đây cũng là một cái nghiên cứu mà người ta đánh giá hóa xạ trị đồng thời bằng vinorelbine viên kết hợp với cisplatin. Sau đó người ta chia ngẫu nhiên là có tiếp tục 2 chu kỳ nữa hay không, thì người ta thấy rằng là mặc dù có cái sự khác biệt về kiểm soát bệnh và PFS khác biệt không có nghĩa thống kê, khác biệt rất nhỏ thôi, nhưng mà kết cục cuối cùng là sống thêm tỷ lệ sống thêm 2 năm là hoàn toàn tương đương giữa cái việc mà chúng ta dừng lại ở 2 chu kỳ hóa xạ trị đồng thời hay chúng ta làm tiếp thêm 2 chu kỳ nữa. Hiện nay thì đối với việc điều trị kết hợp hóa xạ trị đồng thời cho cái giai đoạn lan tràn tại vùng, chúng ta có rất là nhiều sự lựa chọn. Nhưng mà thông thường ở cái giai đoạn này chúng ta chỉ nên dừng lại ở 2 đến 4 chu kỳ mà thôi. Hiện nay thì đã có những cái thuốc miễn dịch người ta áp dụng để điều trị tiếp theo, nhưng mà hiện tại là cái chỉ định này thuốc chưa có và chúng ta cũng chưa được chỉ định ở Việt Nam. Và theo cái hướng dẫn điều trị của ESMO thì chúng ta thấy có mấy vấn đề như sau. Thứ nhất là điều trị hóa xạ trị đồng thời thì nên dựa trên các phác đồ có cisplatin. Thứ hai nữa là các cái phác đồ mà chúng ta có thể lựa chọn là cisplatin kết hợp với etoposide, hoặc là cisplatin kết hợp với vinorelbine, hoặc là cisplatin kết hợp với pembrolizumab cho nhóm bệnh nhân không phải là tế bào vẩy. Cái số chu kỳ chúng ta lựa chọn là chỉ là 2 cho đến 4 chu kỳ thôi, và thêm nữa thì là hoàn toàn không có lợi ích mà tăng độ độc tính. Và đối với một số các cái trường hợp đặc biệt, một số trung tâm thì vì một lý do nào đấy thì người ta có thể thêm một chu kỳ hóa trị cảm ứng trước khi vào hóa xạ trị đồng thời. Đây là cái hướng dẫn của ESMO. Còn đối với giai đoạn tái phát di căn thì sao? Thì chúng ta có rất là nhiều phác đồ bộ đôi để lựa chọn cho cái giai đoạn này, và chúng tôi sẽ dẫn ra đây một số các cái nghiên cứu thử nghiệm ngẫu nhiên mà người ta so sánh giữa vài cái phác đồ trong số những cái phác đồ đó. Thì đối với các nhà hóa chất thì chúng ta thấy rằng là chúng ta quá quen thuộc với lại cái nghiên cứu này rồi. Trong nghiên cứu này người ta so ngẫu nhiên giữa hai phác đồ cisplatin kết hợp với pembrolizumab hoặc là cisplatin kết hợp với pembrolizumab. Thì nếu như tính tổng trên tổng cái dân số điều trị thì chúng ta thấy là về PFS cũng như về OS là không có sự khác biệt giữa hai phác đồ này. Nhưng mà nếu chúng ta tách biệt về môn bệnh học thì phác đồ có pembrolizumab rất là hiệu quả hơn ở nhóm mà không phải tế bào vẩy, và phác đồ gemcitabine thì lại hiệu quả hơn ở nhóm ung thư biểu mô tế bào vẩy. Về độc tính thì ở đây chúng ta thấy là các cái độc tính ngay cả về huyết học thì rõ ràng là phác đồ có pembrolizumab kết hợp với cisplatin là thấy
có nhiều thuận lợi hơn nhiều so với lại phác đồ kết hợp gemcitabine kết hợp với lại cisplatin. Chỉ có cái độc tính ở ngoài hệ tạo huyết là cái độc tính buồn nôn này, thì ở cái phác đồ pemecid là sẽ càng có ý nghĩa hơn so với phác đồ kia. Còn đây là một cái thử nghiệm mà người ta so sánh ngẫu nhiên giữa hai phác đồ vinorelbine uống ngày 1 truyền và ngày 8 uống kết hợp với cisplatin, so với một cái phác đồ mà chúng ta cũng hay sử dụng đó là docetacel kết hợp với cisplatin. Thì chúng ta thấy là về về tỷ lệ đáp ứng rồi về sống còn trung vị rồi tỷ lệ sống thêm 1 năm không có sự khác biệt giữa hai phác đồ này. Nếu mà chia nhỏ ra nữa thì ở trong nhóm ung thư biểu mô tuyến có vẻ như là cái lợi ích của cái nhóm điều trị vinorelbine cisplatin đã cao hơn ở cái tỷ lệ đáp ứng. Tuy nhiên cái khác biệt cũng không có nhiều thông kê. Thế còn đây là một cái nghiên cứu mà người ta cũng so sánh giữa phác đồ vinorelbine uống kết hợp với cisplatin so với pemetrexed kết hợp với cisplatin ở nhóm bệnh nhân là không phải tế bào vẩy. Thì chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ kiểm soát bệnh của hai bên là như nhau, tỷ lệ đáp ứng chung cũng là như nhau giữa hai nhóm bệnh nhân. Sống thêm không tiến triển và sống thêm toàn bộ cũng hoàn toàn là tương đồng giữa hai nhóm bệnh nhân, không có sự khác biệt. Về độc tính thì chúng ta thấy là về độc tính huyết học thì ở bên nhóm điều trị vinorelbine kết hợp với lại cisplatin cao hơn so với lại pemetrexed kết hợp với cisplatin. Tuy nhiên cái tỷ lệ sốt hạ bạch cầu là như nhau giữa hai phác đồ này. Còn các cái độc tính ngoài hệ tạo huyết thì chúng ta thấy là cũng không có sự khác biệt có ý nghĩa thống kê, và cái tỷ lệ cũng là thấp giữa cả hai phác đồ. Và đây là cái hướng dẫn điều trị của ESMO đối với lại ung thư phổi không tế bào nhỏ giai đoạn di căn mà không có các cái đột biến ở mức phân tử, thì chúng ta thấy rằng là hóa trị 4 đến 6 chu kỳ hóa trị một đôi vẫn là cái lựa chọn đầu tay của chúng ta, đúng không ạ? Và trong các cái phác đồ này thì chúng ta thấy là vẫn còn sự xuất hiện của phác đồ cisplatin kết hợp với vinorelbine, mà đây là mức chứng cứ là 1A. Còn đối với những cái bệnh nhân tuổi cao hoặc là thể trạng yếu thì nếu chúng ta thấy là chúng ta có thể lựa chọn phác đồ có carbon-platin hoặc là lựa chọn đơn trị bằng gì? Đơn trị bằng gemcitabine, vinorelbine hoặc là docetacel. Đấy là hướng dẫn của ESMO. Và để minh họa cho điều trị ung thư phổi giai đoạn này thì chúng tôi đưa ra một ca lâm sàng. Đây là một bệnh nhân nam 80 tuổi và bệnh nhân này đã hút thuốc rất là nhiều lúc ông ta còn trẻ. Bệnh nhân không có các cái bệnh lý phối hợp, đến viện bởi vì là ho, có đờm trắng, tức ngực, sút cân và không có sốt. Ở trên CT thì chúng tôi thấy có một cái khối u phổi phải và di căn ở đối bên. Chưa phát hiện di căn ở các tạng khác. Chức năng gan, thận và huyết học thì là bình thường. Phải có bệnh lý là ung thư biểu mô tuyến và bệnh nhân không có đột biến IGF-A và ALK. Thì đây là cái phim của bệnh nhân, chúng ta thấy là có một cái tổn thương ở phổi trên phổi bên phải và rất nhiều những cái đốt di căn ở phổi đối bên. Và xin mời các đồng nghiệp chúng ta hãy lựa chọn phương án điều trị cho bệnh nhân này ạ. Chúng ta có 4 phương án để lựa chọn: chăm sóc triệu chứng, thứ hai là điều trị TKI, thứ ba là điều trị hóa trị có platinum, và thứ tư là điều trị đơn trị liệu. Xin mời các đồng nghiệp. Vâng, như vậy là chúng ta có 71% các bác sĩ ở đây là lựa chọn phương án là đơn trị liệu. Có 6% là lựa chọn là chỉ chăm sóc giảm nhẹ, 22% là hóa trị bộ đôi có platinum.
Thì bệnh nhân này chúng tôi lựa chọn là điều trị đơn trị vinorelbine, và sau 11 tháng bệnh nhân được điều trị bằng vinorelbine thì chúng ta thấy là bệnh hoàn toàn là trong tầm kiểm soát, chưa có di can xa, và cái khối u phổi là có vẻ là giảm so với lại ban đầu một chút. Và đặc biệt nữa là bệnh nhân này cái triệu chứng lâm sàng là hoàn toàn hết, cải thiện rõ ràng và thể trạng tốt. Bệnh nhân uống thuốc rất là thoải mái ở nhà. Thì đây là cái kết quả mà chúng tôi điều trị 11 tháng bằng vinorelbine, và bệnh nhân này vẫn đang tiếp tục điều trị vinorelbine. Thì đối với bệnh nhân mà có thể trạng yếu thì đây là một cái nghiên cứu mà người ta trả lời cho một cái câu hỏi ở trong cái lựa chọn vừa rồi là có nên điều trị phối hợp phác đồ phối hợp có platinum hay không, và nếu mà điều trị như vậy thì chúng ta sẽ lựa chọn cisplatin hay là carboplatin. Thì đây chúng ta thấy là trong nghiên cứu này là nghiên cứu mà người ta đưa vào những cái bệnh nhân ung thư phổi giai đoạn 4 mà không phải tế bào phổi, người ta điều trị chia ra làm hai nhánh ngẫu nhiên là đơn trị pemetrexed hoặc là pemetrexed kết hợp với carboplatin. Thì người ta thấy rằng là về tỷ lệ đáp ứng chung rồi đáp ứng kiểm soát bệnh là cao hơn hẳn cái nhóm mà được điều trị kết hợp giữa peme với lại carboplatin so với lại điều trị đơn trị bằng pemetrexed. Và sống thêm trung vị, rồi sống thêm không tiến triển bệnh cũng như là sống thêm toàn bộ đều thấy là có cái sự khác biệt, có nghĩa thống kê ở cái nhóm được điều trị kết hợp với carboplatin so với nhóm đơn trị peme. Thế còn về độc tính thì đây chúng ta thấy là có cái sự khác nhau giữa việc thiếu máu này, rồi là hạ bạch cầu cũng như là sốt hạ bạch cầu, nhưng mà không có ý nghĩa thống kê. Như vậy đối với những cái bệnh nhân mà mặc dù là có thể trạng PS chỉ là 2, nhưng nếu chúng ta xem xét mà có thể điều trị kết hợp được thì phác đồ pemetrexed kết hợp với carboplatin cũng là một cái lựa chọn mà chúng ta áp dụng được cho bệnh nhân ở cái giai đoạn này, và cũng không có gì ái ngại về độc tính lắm so với lại đơn trị liệu. Thế còn đây là một nghiên cứu mà người ta đánh giá trên có 40 bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ giai đoạn di căn, và ở những bệnh nhân này là bệnh nhân cao tuổi có thể trạng yếu, thì người ta thấy rằng là cái đáp ứng khách quan và kiểm soát bệnh đạt được cũng rất là tốt. Đó, các đồng nghiệp có thể nhìn thấy là 48% là có thể kiểm soát được bệnh, và sống còn trung bình là được 8 tháng. Cái tỷ lệ các cái tai biến của hóa trị cũng rất là nhẹ nhàng thôi. Số 3 và 4 ở đây chúng ta nhìn thấy hạ bạch cầu thì có 0,2% thôi. Thế còn lại những tác dụng khác của các dụng cụ khác thì hầu như là không có. Thế còn đây những cái bệnh nhân mà có bệnh lý phối hợp, khi mà chúng ta e ngại việc truyền hóa chất thì vinorelbine uống cũng là một cái lựa chọn rất là hữu hiệu. Ở đây chúng ta thấy rằng trên 47 bệnh nhân này người ta được uống có một tuần một lần thôi vinorelbine, thì người ta thấy là đạt được cái kiểm soát bệnh là lên đến là 66%. Thì đối với chúng tôi những cái bệnh nhân cao tuổi và có thể trạng yếu và có bệnh phối hợp thì cái tỷ lệ kiểm soát bệnh này rất là ngoạn mục đấy. Những cái triệu chứng lâm sàng cũng được cải thiện rất tốt. Đây ở đây là 3 triệu chứng được cái giảm, và các cái độc tính độ 3 độ 4 đều là rất thấp thôi. Như vậy từ các cái giai đoạn bệnh chúng ta sẽ đưa ra những cái điều trị thích hợp, và ở đây chúng ta thấy là vinorelbine thì mặc dù là trong guideline của NCCN các bạn nhìn thấy không phải là trong giai đoạn nào cũng có, nhưng mà trong các nghiên cứu rồi trong guideline của ESMO thì chúng ta thấy là tất cả các cái giai đoạn đều thấy có chỉ định của thuốc vinorelbine, và chúng ta thấy là dựa trên các cái chứng cứ mà chúng tôi vừa đưa ra thì vinorelbine là một cái tác nhân mà hiện nay chúng tôi thấy có đầy đủ về tính chứng cứ, về hiệu quả cũng như là về độ an toàn ở trong tất cả các cái giai đoạn mà chúng ta điều trị hóa trị của ung thư phổi. Vâng, bài báo cáo của chúng tôi đây là hết. Cái bức tranh về mùa thu Hà Nội rất là dịu dàng và lãng mạn, thì chúng tôi mong rằng là chúc cho tất cả các đồng nghiệp chúng ta có một
sống gọi là cân bằng giữa công việc, cân bằng giữa sức khỏe, rồi giữa nội tâm. Và tôi nghĩ rằng là nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta mong muốn cho bệnh nhân những cái điều trị hiệu quả, nhưng mà cũng làm cho bệnh nhân một cái cuộc sống nó thoải mái, để cho không chỉ chúng ta được thưởng thức cái vẻ đẹp của một người, mà chính những bệnh nhân của chúng ta cũng dành có thời gian, dành có sức khỏe, có thời gian và có tâm trí để người ta thưởng thức được cái vẻ đẹp của một khu. Xin hết. Vâng, xin em mời thì cũng đã được chia ra chi tiết hơn, tức là những cái di căn xâm lấn tại trong lồng ngực hoặc là cái di căn ra ngoài lồng ngực để phân ra là 1B hay là 1C. Và từ hai cái loại này đó thì như vậy trước đây cái nhóm bệnh nhân ung thư phổi là T2 là 010 thì chúng ta xếp vào giai đoạn 1. Nhưng bây giờ đó là nếu là xếp là T2B, tức là u kích thước trên 4 và dưới 5 và N010 thì nó đã là 1B. Và như vậy thì 1B thì là một trong những cái giai đoạn chúng ta sẽ cân nhắc. Trước đây trong những điều trị thì chúng ta điều trị hỗ trợ sau phẫu thuật cho bệnh nhân giai đoạn 2 và 3, đúng không ạ? Bây giờ thì là 1B với các yếu tố nguy cơ như là tiến sĩ Thái Hoa đã trình bày, chúng ta điều trị hỗ trợ. Và cái nội dung của tiến sĩ Thái Hoa trình bày đó thì như vậy là có 3 cái phân loại rất là rõ rệt. Giai đoạn 1, 2 và 3 mổ được thì chúng ta điều trị bổ trợ sau phẫu thuật. Và cái trong các cái phác đồ mà hướng dẫn để có thể sử dụng điều trị bổ trợ sau phẫu thuật cho bệnh nhân ở cái nhóm này thì có thể là cisplatin kết hợp với lại các thuốc khác như là etoposide, gemcitabine, docetaxel, thậm chí là pemetrexed. Tuy nhiên trong các cái lựa chọn đó thì cái tỷ lệ sống sau 5 năm nó chỉ là tăng được 5% so với không hỗ trợ. Tuy nhiên nếu chúng ta sử dụng cisplatin kết hợp với vinorelbine dạng uống điều trị hỗ trợ thì cái tỷ lệ sống sau 5 năm so với không hỗ trợ phải tăng lên tới 9%. Như vậy có một sự khác biệt. Đến cái giai đoạn tiếp theo tức là ung thư phổi giai đoạn 3A hoặc là 3B, 3A không mổ được hoặc 3B xâm lấn tại chỗ tại vùng thì như vậy chúng ta sẽ có cái điều trị hóa xạ trị triệt căn. Thế thì ở đây thì sẽ hòa cho chúng ta một cái nghiên cứu, tức là sử dụng cisplatin kết hợp với vinorelbine dạng uống điều trị gọi là cảm ứng trước 2 chu kỳ, sau đó chúng ta sẽ tiến hành điều trị tiếp cisplatin với vinorelbine giảm liều và chúng ta xạ trị cho tới đủ liều. Thì với cái công thức này đó thì nó cũng đã đưa lại cái hiệu quả rất là tốt. Trên 87% bệnh nhân là đi được hết liệu trình. Ta biết là hóa xạ trị hỗ trợ không phải là bệnh nhân nào cũng có thể chịu được và không phải là nhiều bệnh nhân có thể hoàn tất được cái điều trị với con số trên 87% mà đi được hết cái liệu trình điều trị với hóa xạ trị triệt căn thì đã là một kết quả rất là tốt. Và cái nghiên cứu cũng cho thấy là gì, với cái phác đồ hai cái chu kỳ cảm ứng trước sau đó chúng ta hóa xạ trị triệt căn thì là cái hiệu quả tăng được cái OS, cái thời gian sống chung hơn so với lại là chúng ta sử dụng cái cisplatin etoposide và chúng ta xạ trị triệt căn ở nghiên cứu trước. Và như vậy thì cái khuyến cáo của ESMO là nếu sử dụng phác đồ hóa xạ trị triệt căn thì chúng ta nên lựa chọn cisplatin kết hợp với một trong các cái loại vinorelbine hoặc là pemetrexed hoặc là có thể là etoposide nếu mà tùy theo điều kiện. Và tiếp theo đến giai đoạn bệnh nhân mà đã tái phát hoặc là di căn thì chúng ta sử dụng các phác đồ hóa trị toàn thân tự nhiên và trên là gọi là platinum based, trên các thuốc mà trên nhóm platinum chúng ta có thể kết hợp với các cái nhóm khác, pemetrexed, gemcitabine, rồi docetaxel, paclitaxel, vinorelbine vân vân. Tuy nhiên cái nghiên cứu group
3 thì đã chỉ ra cho thấy nếu ta sử dụng vinorebinolan kết hợp với cisplatin so sánh với cái phác đồ là docetaxel kết hợp cisplatin thì đã có kết quả không có sự khác biệt về cái hiệu quả đáp ứng cũng như thời gian sống. Tuy nhiên là cái phác đồ dạng uống thì bệnh nhân dễ tiếp nhận hơn vì là tiêu dùng tiện lợi và không phải nằm viện để truyền. Và ở cái giai đoạn này thì tiến sĩ Thảo cũng cho chúng ta thấy một ca lâm sàng bệnh nhân 80 tuổi, đúng không ạ? Giai đoạn bệnh lan tràn và đã sử dụng cái vitamin và hiệu quả rất là tốt, bệnh nhân không phải nằm viện, bệnh nhân uống thuốc tại nhà và cũng đem lại kết quả rất là tốt. Và như vậy thì là cái khuyến cáo đối với ung thư phổi giai đoạn tiến triển di căn mà thể trạng yếu, tuổi cao thì chúng ta nên lựa chọn phác đồ phù hợp. Và ở đây chúng ta có thể có những lựa chọn là sử dụng vinorebin dạng uống cũng đem lại hiệu quả rất là tốt cho người bệnh. Thế thì đấy là những cái vấn đề mà tiến sĩ Nguyễn Thị Thái Hoa đã trình bày trong quảng cáo thứ nhất. Và chúng ta sẽ có cái phần trao đổi tiếp theo. Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thị Thái Hoa, một báo cáo viên rất là xinh đẹp, đúng là trình bày rất hấp dẫn và cho ta bức tranh một cái bài và mong muốn bệnh nhân chúng ta được khỏe mạnh để thưởng thức được đầy đủ 4 mùa trong năm. Và riêng tôi chỉ muốn là tiến sĩ Nguyễn Thái Hoa mãi mãi mùa xuân thôi. Xin cảm ơn. Và bây giờ tiếp theo thì tôi xin mời giáo sư bác sĩ Francesco Bossi sẽ trình bày báo cáo tiếp theo. Next presentation I would like to invite the role of oral binaural vein in the management of non-small cell lung cancer. So not only the advanced disease, but also, as you know, we use these agents in all stages in neoadjuvant with chemoradiotherapy, with radiotherapy, and also in the adjuvant setting. So as you know, we discussed a lot in our meeting about the role of targeted therapy and the immunotherapy. But in the real life, we use a lot of chemotherapy because almost all of the patients receive chemotherapy in the different stages of disease, or in first line advanced disease, or in second line or other lines of treatment. So chemotherapy is very important in the real life treatment of non-small cell lung cancer. So these are my disclosures. Okay, these are my disclosures. And in my presentation, I start with the discussion of the role of oral binaural in the first line and in the adjuvant setting. Then I discuss the role of the oral administration of anti-cancer drugs. And then, very important for the payers, but also for our hospitals, the perspective for the financial resource benefit of this approach in the treatment of this disease. Then I discussed the treatment strategies in elderly patients and in patients with poor performance status. These are an important group of patients in our real practice. And the last point is the role of oral chemotherapy, particularly metronomic oral chemotherapy, in the treatment of advanced non-small cell lung cancer. So what about the role of oral binaural beam as a first-line treatment in advanced and the adjuvant setting? I start with a question. The first question for you is, as a first-line chemotherapy in advanced setting, do you usually combine a third-generation agents as binaural beam with first option cisplatin or second option carboplatin? Please vote. Okay. So probably I'll change a little bit. Okay.
Okay, most of you prefer the use of cisplatin, but as we know, probably carboplatin is also a good option because sometimes we have elderly patients or fit patients that is not possible the use of cisplatin, so we prefer in some situations also the carboplatin use. So, what about the ESMO guidelines? As we know, in the squamous cell carcinoma, chemotherapy plays an important role in advanced disease because almost all patients receive these agents combined with cisplatin or carboplatin, particularly third-generation agents like vinorelbine or gemcitabine or paclitaxel or docetaxel. And in patients with not a good performance status or in elderly patients, probably we prefer the use of single agents, third-generation agents like vinorelbine or gemcitabine or taxane. Or in some situations, we can also consider a combination. We prefer probably carboplatin, not cisplatin in this population. If you look at the non-squamous histotype, in non-squamous histotype we evaluate the mutation, particularly FR mutation, alpha translocation, ROS1 translocation, but if negative, we treat these patients with chemotherapy, and same for the squamous cell carcinoma. We consider a combination with cisplatin in young patients and fit patients. We prefer single-agent therapy in unfit patients or in elderly patients. Or in some situations, we also consider the use of carboplatin plus one of the third-generation agents. As we know, in the last 2-3 years, we have used in both squamous and non-squamous immunotherapy, but only in a selected group of patients with high expression of PD-1. So probably chemotherapy remains the most important used treatment in both squamous and non-squamous histotype. If you look at the ASCO guidelines, we have a similar recommendations, so combination of patients or fit patients. We have also some news. This is not a randomized phase 3 trial, but is a core trial. In this trial, published in Lung Cancer in 2015 by Dr. Moro-Sibilot, we have 4 groups of patients treated with platinum plus pemetrexed or gemcitabine. But if you look at the patients with no squamous of vinorelbine and pemetrexed in no squamous histotype. So now we have some very interesting oncology by Dr. Tan. The GLOB3 trial is a phase 3 randomized study that randomized patients to intravenous administration. On day 8, the patient received vinorelbine orally. So the primary endpoint is the time to treatment failure. And the other endpoint are the overall survival, quality of life, and the safety. If you balance between the 2 groups of patients, and if you look at the efficacy, there is no, in this slide probably you see better that there is no difference between the combination with cisplatin. And more neutropenia in the group of patients treated with docetaxel compared to the patient treated with vinorelbine. Presented this data, so I summarize again the results of this trial. It's a very interesting trial because patients in first line with advanced non-small cell lung cancer were randomized to cisplatin pemetrexed, one of the most used regimen, versus the combination of cisplatin plus oral vinorelbine. Primary endpoint is disease control rate. Secondary endpoint were overall response rate, progression-free survival, and safety. If you look at the schedule of the study schema, you see that after 4 cycles of chemotherapy, in patients with disease stabilization or response to the treatment, in both arms, patient received maintenance without cisplatin, so maintenance with pemetrexed in the arm with cisplatin pemetrexed, or oral vinorelbine in the arm with vinorelbine.
They receive this monotherapy until progression of disease. If you look at the patient characteristics, as you can see, there is no imbalance between the two groups of patients in terms of age, performance status, histology, stages, comorbidities, etc. And same in terms of drug delivery, similar results in both arms of the study, in the induction and in the maintenance period. What about the safety? It's interesting to see that in the induction phase, the combination period, we have more neutropenia for patients treated with oral binaural compared to pemetrexed. But interestingly, when we look at the maintenance period, we have more neutropenia for pemetrexed compared to the oral binaural. So it's an opposite situation. We have more gastrointestinal disorder in the group of patients treated with oral binaural, but more or less we have no important difference in terms of hematological and non-hematological toxicity between pemetrexed and oral binaural. If you look at the efficacy, very important, the primary endpoint was the disease control rate. Disease control rate is a stable disease plus response to the treatment, and we have the disease control rate of 75%, in 75% of the patients with oral binaural, and in 74.5% with the cisplatin plus pemetrexed. Important, if you look at the median progression-free survival and median survival, we have similar results in both arms. So there is no difference in terms of efficacy between the two combinations of pemetrexed plus cisplatin or oral binaural plus cisplatin. If you look at the curves, as you can see, the curves are superimposed, so no difference in progression-free survival and no difference in the overall survival. So in conclusion, this trial is, in my opinion, very important because it demonstrates that there is no difference in terms of efficacy and in terms of toxicity when we compare the oral binaural to pemetrexed. But there is an important difference in terms of the cost of the agents because are not comparable. The cost is completely different for pemetrexed compared to oral binaural. The cost of oral binaural is cheap compared to the pemetrexed. There are other experiences with oral binaural in combination also with carboplatin. This is a European trial, a German trial, published in Lung Cancer by Dr. Reck. It's a phase 2 trial. They treat 56 patients with advanced non-small cell lung cancer with oral binaural plus carboplatin, followed by consolidation with oral binaural. If you look at the results in terms of response, median progression-free survival, and median survival, as you can see, is in line compared to the previous studies. And also, if you look at toxicity, we haven't nothing new in terms of toxicity. So there are no important difference when we move to the combination of carboplatin to oral binaural, to single agents oral binaural, we have less neutropenia, as you can see here. So now I have a second question for you. The question is when you treat with adjuvant, so we move to the adjuvant setting, so in patients resected. When you treat with adjuvant setting, do you prefer to give a cisplatin-based combination, first option, or option number 2, a carboplatin-based combination? So please vote. So cisplatin is every time the winner. That's interesting, but I believe that it's true that because we have a lot of trial with in adjuvant setting, but most of this trial is used cisplatin and not carboplatin. So probably this is the reason why
the vast majority of you prefer the cisplatin. But I believe that sometimes we can also use carboplatin. We haven't a lot of trials in carboplatin, but I mean, in some situations, especially if we have elderly patients, we can consider also the use of carboplatin instead of cisplatin. So, what about the adjuvant setting? Our European guideline, the ESMO guideline, recommend the use of adjuvant chemotherapy in resected patients with stage 2 and 3, and in stage 1B for selected patients with a tumor more than 4 centimeters of diameter. As you know, my colleagues presented before the new staging system, the 8th version, but I mean, all the trial based on the previous version of the TNM. So for this reason, we continue to discuss about stage 1B, but probably in the near future we have to change also our European guidelines. So in the adjuvant setting, we prefer a 2-drug combination with cisplatin that, as we demonstrated today, is a preferable agents combined with a 3rd-generation agents. But I mean, we have not a lot of data for some of the 3rd-generation agents. For example, for gemcitabine, no data for pemetrexed, a few data for docetaxel, for paclitaxel. So the most studied regimen is a combination with vinorelbine. In all the trial, you see most of the patients or all the patients treated with vinorelbine. So if you look at the results of the main trial, we have 3 main trials, the YAL trial, the JBR10, and the ANITA trial that use the intravenous vinorelbine. But we have also several meta-analyses. Probably the most important meta-analysis is the LACE meta-analysis. There is also another LACE meta-analysis dedicated to the vinorelbine, because again, most of the patients receive these agents compared to other agents that is impossible to have a meta-analysis using other single agents. If we look at the results of one of the most important trials, the ANITA trial, in the ANITA trial, patients were randomized to chemotherapy with vinorelbine at the dose of 30 milligrams per square meter weekly intravenous, plus cisplatin at the dose of 100 milligrams per square meter day 1 every 4 weeks for 4 cycles. And in the other arm, there is only the observation. If we look at the results, there is a big difference, as you can see, in favor of chemotherapy with vinorelbine. It's not only for the patients, but also for the healthcare professionals, for us, because we save a lot of time. It's more easy to administer these agents compared to the intravenous agents. And also for the payer, that's very important for the insurance, because I demonstrate after that the cost of the oral administration of the drugs is less expensive compared to the intravenous administration. For the patient, that's very important because we treat our patients, we prefer to our patients have the best treatment. This trial is very interesting. This trial has been published in Lung Cancer 10 years ago. In this trial, patients with advanced non-small cell lung cancer were randomized to 2 cycles of intravenous vinorelbine, followed by, on cycle 3 and 4, with vinorelbine in the oral formulation, compared to combination with carboplatin plus oral vinorelbine in the first 2 cycles, followed by cycle 3 and 4, carboplatin plus intravenous. So it's a switch oral intravenous, intravenous oral. On cycles 5 and 6, patients decide if prefer the oral administration of vinorelbine or the intravenous administration of vinorelbine. And very interesting, as you can see, 74% of the patients prefer the use of oral vinorelbine and not the use of intravenous vinorelbine on cycle 5 and 6. So patients prefer oral and not intravenous. As you can see, in terms of efficacy, there are some little difference, but there is no significant difference in terms of disease control rate and overall response in the 2 arms of treatment.
So it's also very important, this Italian study, that evaluate not only the patient preference, but also other important parameters like the role of emotional, the mental health, other important targets. And briefly I show you the results of this trial. In terms of the patient perspective, we have better results for the oral vinorin in general compared to the intravenous administration of these agents. And in particular, also we have a trend for a better caregiver in terms of mental score and social functioning in favor of oral vinorin. And if you look at this is another trial, the impact on the service, the oral formulation of vinorin reduced the pharmacy and the nursing resources, and very important, the time spent in the hospital by the patient. So, if you look at the results of another trial, the Tamino trial, the objective of this trial is to compare the oral administration versus the intravenous administration of vinorin in terms of the reduction of time for patient, doctors, and pharmacists. This trial has been conducted in 4 countries, Italy, Germany, Denmark, and Spain. 121 patients enrolled in this trial, and as you can see, globally in the evaluation we have better results for the total time spent by patient, consultation, pharmacy, and patient stays after the treatment. But in detail, if you look at the time spent in the hospital for our patients using the oral administration is 1 hour and a half less in favor of the oral compared to the intravenous. And another point, there is no difference in terms of time for consultation and prescription. Half an hour in favor of oral administration for preparation and dispensing of the agents. And last, for the time for observation after administration is in favor again for the oral compared to the intravenous, half an hour less. So half an hour probably is not a lot of time, but if you consider all of your patients, half an hour means a lot of patients that you can treat more in your division. So it makes sense to consider also this aspect of the oral administration of the drugs, and in particular in the situation of the vinorin. So we have many reasons for using the oral chemotherapy because, as you can see, there is an important preference for the patients for these types of administration. We have only a few reasons for consider the intravenous chemotherapy. In particular, when we have gastrointestinal disorders or esophageal obstruction, so probably few patients have these characteristics, or because patients, seem strange, but probably some patients prefer the intravenous administration and not the oral administration. But if we have these agents available, I believe that in the practice it's better to consider the use of oral compared to the same drugs in the intravenous administration. So what about the cost of the oral administration compared to the intravenous administration? Here I show you the results of a UK trial in the national health system in the UK. They evaluated the cost of the agents, the toxicity, the hospitalization, of the intravenous use of vinorin or intravenous gemcitabine, paclitaxel, docetaxel, compared to the oral vinorin. And as you can see, the cost of the oral vinorin, because it's an outpatient administration on day 1 and self-administration at home on day 8, is definitely better compared to intravenous vinorin, but also compared to the other agents like gemcitabine, paclitaxel, or docetaxel. But we have other comparison in terms of cost.
In particular, this is a pharmacoeconomical analysis of the NAVO Trial 1. NAVO Trial 1 randomized patients to cisplatin, pemetrexed versus cisplatin plus oral vinorelbine with maintenance in both arms. And if you look at the experience in all of these countries, not in Italy, I don't know why, but in all of these countries, the difference is in favor of oral vinorelbine. The difference between oral vinorelbine and pemetrexed is 12,000 euros, so a lot of money of difference in favor of vinorelbine compared to pemetrexed. We have also the Italian experience in another study, and we have similar results. It's around 10,000 euros the difference in favor of oral vinorelbine compared to pemetrexed. So in conclusion, oral vinorelbine is one of the standard of treatment in advanced non-small cell lung cancer, and we can use in all stages of disease. But very important, this is an important take-home message, the cost of oral vinorelbine, if we consider everything, it's less compared to the use of intravenous, because we have to consider the hospitalization of the patients and also the other problem related to the intravenous administration, like the time spent in the hospital, the time for the health professional, etc. Now I move to the another important topics, the use of chemotherapy, the treatment strategies in the elderly patients and in patients with poor performance status. If we look at, okay, I have a question. I have a question for you. The question is for a patients with advanced disease, do you prefer a single agent chemotherapy in the following cases? 1, elderly patient. 2, PST patient. 3, patients with comorbidities. 4, all of the above. 5, none of the above. Please vote. About that probably the single agents is a good option, it's the best option in elderly patients, but also in PST patients, and also in patients with important comorbidities. So now I show you some data of that, and in particular in the elderly population. Elderly population are important in some countries. For example, in Italy, in my practice, I see more than 50% of patients with advanced non-small cell lung cancer with the age more than 70, and around 20% of the patients with more than 80 years old. So we have really an elderly population, and sometimes we have to decide if it makes sense to treat or not to treat these patients. But many times we decide to treat our patients. So it's very important to evaluate these patients. Not only for the age, but also if they have comorbidities. It's also important for the performance status. If you look at the ESMO guideline, as you can see, they recommend in elderly patients and in patients with poor performance status, a single agent chemotherapy with one of these agents, vinorelbine, gemcitabine, or taxane. So in the evaluation is very important, the evaluation of the comorbidities, because as you can see in these slides, if in elderly patients, if you look at a group of patients with 75 years old or plus, we have a important percentage of patients with more than 6 comorbidities. So it's not very easy to treat, sometimes to treat these patients. It's also important, and it's very difficult in the real life because many times we have no time for these types of evaluation, but the comprehensive geriatric assessment
could help us to decide if treat or not to treat, if treat with a single agent or if treat with a combination. The comprehensive pediatric assessment is not very easy. We need a lot of time because we have to evaluate the functional status, the comorbidity, the nutritional status, the cognitive function, the psychosocial function, the drugs that the patients receive. So it's not very easy in the real life outside clinical trials, this evaluation. But I believe that in the future we will have probably more patients, more elderly patients, that will make sense to have these types of assessment also in the real life. So now I briefly show the results of the chemotherapy in the elderly population and why we treat, from the beginning of the century, we treat the elderly patients with chemotherapy. We treat these patients based on the results of an important trial. The first trial was the ELVIS trial, an Italian trial published in JNCI at the end of the last century. In this trial, patients were randomized, patients with more than 7 years old were randomized to binaural intravenous versus best supportive care. And as you can see, there is an advantage, a clear advantage in terms of median survival in favor of chemotherapy with binaural compared to best supportive care. In another trial, the same group the mice trial, tried to combine two agents, binaural and gemcitabine, and they compare versus binaural or gemcitabine as a single agent. As you can see, the combination is not don't give better results compared to the single agents, but in particular, the best regimen in this trial seems binaural. The median survival in this trial is 8.3 for binaural compared to 6.5 for gemcitabine. There are also some meta-analyses that recently published that included the trial with monotherapy, but also a trial that considered a combination. Unfortunately, in this population, when we combined these agents, the third-generation agents, with platinum, we haven't better results because we have only a few data in favor of the combination. In particular, the response rate, but not the overall survival, was improved by the doublets when we include docetaxel or paclitaxel. In the real life, most of these patients receive a single agent treatment. We have in the elderly also interesting experience, not only with intravenous but also with oral binaural. In particular, again, the same group, Dr. Gridelli, published in 2004, a phase 2 trial with oral binaural that demonstrates similar results in terms of response and median survival compared to the use in the same population of the intravenous binaural. But very important, we are in the palliation setting, the use of oral binaural alleviates the symptoms in this patient. This is a very important issue to consider. And we haven't unexpected toxicity using the oral administration compared to the intravenous. So there is also another experience by another Italian group published in Annals of Oncology 2010 using oral binaural not only in elderly patients but in elderly patients with a bad performance status, because sometimes in these patients the performance status is not 0, it's probably 1, and sometimes it's also 2. So they treat 43 patients with PS2 elderly. And as you can see again, the results in terms of response, disease control, and median survival are similar compared to the other trials in elderly population. So we can consider also the treatment with oral binaural in elderly and PS2 patients. In terms of safety, there is no important news. We have mild
toxic effect. None of the patients required hospitalization, and the dose intensity is very interesting, is around 100%. So now I move to the last part of my presentation, the role of metronomic oral chemotherapy in the treatment of advanced non-small cell lung cancer. So I have a question for you. The question is, what do you know about the mechanism of action of metronomic chemotherapy? One, I think it's a chemotherapy like the others. Two, I know it's different from classic chemotherapy schedules. Three, I know it's acts as a target agent, but I don't know the details. And four, I don't know anything